lương sắp từng giờ lên nè. Chị em xíu không hợp với nó mà. Lấy cái gì đó rồi bỏ đây đi. Không mình đéo được lắm đấy à. Đây lên được giấy. Đây lên được không? Đi con thử. Đây lên được không chứ? Chặt chết đi con thử. Dao à? Đánh nhân cơm em ăn sữa. Cái gì đấy chứ mà